Hello and welcome to another IELTS writing correction of IELTS writing by Johnny IELTS. Ok, chào mừng các bạn một video sửa bài writing khác của Johnny IELTS nha mọi người. Okay, so here we will work on Cambridge 16 practice test book, test 1, writing task 1, academic. Mình sẽ làm cái cuốn Cam 16 test 1, writing task 1, academic hôm nay nha mọi người. And here, this is my class. 5 students for my class IELTS 38, but today let's see how many we have. 1, 2, 3, 4 essays correct. So this one missing. Interesting. Miss Thảo, what happened? So you're supposed to go to write your writing already. What happened? You need to tell me. Cái laptop em giờ người ta chưa sửa xong rồi, mà điện thoại em á thì dung lượng có 16 GB à. Em sợ thải về nó hư máy. It's fine. Cái này là em làm trên website, trên trang web được mà. You can do it on a web, you know. Dạ. You can actually click on the link and then it's on a web. It doesn't ask you to download anything. Nó đâu phải download cái gì đâu. Em làm trên điện thoại được mà. Mà em không có tìm thấy link, tại vì thường á trên máy tính em sẽ luôn một cái link riêng ở Then trong you một should cái ask mục. me. Then you should ask me. Just ask Dạ. me and I'll send it back to you. You know? Anyway, let's do it now. So we have this. Writing task 1. The charts below show the changes in ownership of electrical appliances and amount of time spent during housework in households in one country between 1920 and 2009. Hai cái biểu đồ bên dưới này nó chỉ ra được những sự thay đổi về cái sự sở hữu những thiết bị điện tử và cái lượng thời gian dành để làm việc nhà ở trong những hội đình ở một đất nước giữa năm 1920 và 1909. So this is a 100-year period, một cái quá trình 100 năm. So you can see here. This is percentage of household with electrical appliances. Đây là cái tỷ lệ phần trăm những hộ gia đình với những thiết bị điện nè. So washing machine, máy giặt, refrigerator, cái tủ lạnh, và vacuum cleaner là cái máy hút bụi. You can see here. This is percentage of household. Ngày càng tăng, of course, it increases a lot. And this is a number of hours of housework per week per household. Và đây là số lượng giờ mà làm việc nhà một tuần trên một hộ gia đình. Okay, and housework is basically washing clothes, preparing meals and cleaning. Làm việc nhà nó bao gồm gì? Giặt đồ nè, chuẩn bị cái bữa ăn và dọn dẹp. Okay, so you can see clearly the trend, right? Các bạn thấy nhìn thấy rõ ràng cái xu hướng, right? Dạ. Rõ ràng luôn là cái tăng cái giảm à. So it's clear that it's one increasing, one decreasing. So easy, I think. Should not be too hard for you. Okay. Now, so Mr. Young, the provided line charts indicate the rate of household. The rates, những tỷ lệ đúng không? So because there are two different rates, you can say, so plural, okay? There are two different things you're trying to say, two different rates. Có hai cái rate lận nha. Hai cái biểu đồ, hai cái rates lận. Of household, two rates. Electrical devices. So you change the word appliances with devices. Okay, good. Thay đổi bằng chữ device cũng okay. And the time they use for, okay. The number of hours is of course the time. Số lượng giờ tức là thời gian của như nào. They use for housework. Okay, good. What stands out from the chart is that. Rất tốt. Biết cách sử dụng cái cấu trúc này rồi. You know how to use this one. What stands out from the chart is that. Điều mà nó nổi bật lên từ những cái biểu đồ là rằng. What stands out from the chart is that each household spend less and less time on housework. Be careful. Are you sure this is a cause and effect relationship? Is it like related closely like that? Is this the only reason?
Mình phải cẩn thận xem liệu có phải là cái chuyện con người ta làm việc nhà ít hơn là cái hệ quả tất yếu, hệ quả duy nhất của chuyện là ngày càng sở hữu nhiều thiết bị điện tử hơn không nha. But if you write like this, you use present simple, em dùng thì hiện tại đơn. It's like a fact. You're trying to say that this is a fact, isn't it? Em đang dùng hiện tại đơn để diễn tả đây một sự hiển nhiên, đó là mỗi hộ gia đình dành càng ngày càng ít thời gian cho việc nhà nhờ vào chuyện gia tăng cái số lượng ngày càng gia tăng thiết bị điện mà họ sở hữu thông qua thời gian được chỉ ra. Này có phải là một cái sự thật hiển nhiên không các bạn? Is it a fact? Is it because of increasing number of appliances that people do less housework? Có chắc không các bạn? Có chắc đây là lý do tại sao không? Có chắc là cái biểu đồ thứ hai này lý do phụ cho biểu đồ thứ nhất không? Are you sure that this is the reason for the first one? It can also be because of other things. It can be because of other factors as well. Like for example, what if they hire a maid? Nếu mà họ thuê người giúp việc thì sao? What if they have to work a lot? Nếu họ phải làm việc rất nhiều thì sao? Nó cũng ảnh hưởng chứ. Đâu có phải là tại vì duy nhất là do sở hữu thiết bị điện cho nên họ mới làm ít công việc nhà hơn đâu. Đó, em thấy không? Cái cách suy nghĩ nó cần phải được cải thiện cho đó đó. Cái logic nó không có rõ. You see, that is the logic problem you have now. Okay, so each household spends less and less time on housework. And there's an increasing, và có một cái lượng ngày càng gia tăng thôi, chứ đâu phải là nhờ vào cái gì đó. Nếu em ghi là nhờ vào là quan hệ nhân quả, nhờ vào là nó là lý do duy nhất, nó không đúng. If you say thanks to something, it's the only reason. So A leads to B. That is not true. That's not correct. So and there is an increasing number of throughout the time shown. So day here stand for household, isn't it? Cái chữ day này nó refer qua cái chữ household, isn't it? Thực sự dùng đây cũng được, không sao hết. Okay, it's correct to use past tense in here. Dùng thì hiện tại, dùng thì quá khứ đơn đây là đúng chính xác, tại vì mình đang nói về quá khứ mà. Những cái năm trong quá khứ hết. These years in the past, so past tense. However, remember, when you say by plus a year, it means that you are trying to say that there's a lot of years before that until that moment. So you should have used past perfect. Nhớ nha, cái chữ by cộng một thời điểm nào đó cho đến thời điểm nào đó, tức là mình lấy nguyên cái một đống thời gian trước đó cộng bao nhiêu năm đó cho đến cái thời điểm mình đang xét tới. Tức là mình phải dùng thì quá khứ hoàn thành mới đúng nha. Cho nên cẩn thận với từ. Be careful with the preposition you use. So, however, I think it's in 1960. Just say in 1960. There was a rocket. What? There was a rocket? Đã có một cái tên lửa trong sự sở hữu vacuum cleaner. What? Nghĩa là nó gia tăng nhanh nhất rồi. No. You use the verb to skyrocket. But you cannot use a noun rocket like that. It doesn't make sense. Không dùng cái danh từ rocket vậy, đừng, không make sense. Nó nghe không có ra gì đó. Skyrocket is a verb, you know. Tăng cực kỳ nhanh. Okay, skyrocket. So here you can say vacuum cleaner ownership skyrocketed. You have to use a verb form, you know, skyrocketed, when its figure reaches 90%, higher than the others. What is the others? What are you trying to refer to? Cái này em đang muốn nhắc tới cái gì? The others này, những cái khác nào?
Ah, you're trying to refer to washing machine and all the other Yeah. things. Okay, okay, I get it. Đang muốn nhắc tới những cái máy khác. Okay. Which stood at the same point. Mà điều này stood at the same point. At 70%, okay. Turning to the number of hours of housework per household, it was 50 hours in 1920, followed by a plunge to 20 hours in... Okay, có một cái quá trình tăng giảm. Good. You showed like a trend. Okay, good. Okay. During the remaining time, trong những cái thời điểm còn lại, all of the figures for 3 appliances witnessed a rise. Chứng kiến một sự gia tăng. But with different levels, nhưng với một cái mức độ, những mức độ khác nhau. While vacuum cleaner and fridges become indispensable things in each house, trong khi cái máy hút bụi và những tủ lạnh nó trở thành những thứ không thể indispensable, là không thể thiếu được. Like absolutely necessary, indispensable, không thể thiếu được ở trong từng cái nhà. Tức là cái tỷ trọng nó cao lắm mới gọi là không thể thiếu được. So if the percentage is very high, that means it's indispensable. Okay. You cannot live without it. Washing machine show less popularity. Oh, nó chỉ ra được cái sự ít có sự thông dụng hơn. Very good. Đó, có sự uyển chuyển với cách sử dụng ngôn ngữ đó. This is a flexibility in the way you use language. Very good. Very good. Ngoài cái vấn đề logic hồi nãy thầy chỉ ra, thì cái cách mà em sử dụng ngôn ngữ khá là uyển chuyển. Tiền đề của band 7 á. Yeah. Well, except from the logic problem over here, the remaining, the way you use a language is very, very flexible, and that's a prerequisite for band 7. Very good. Washing machine showed approximately 75% of household buying. Okay, they own them, which means of course they bought them, of course. Nếu mà họ sở hữu nó thì đương nhiên họ phải mua nó, right? Đúng các bạn? Trừ trường hợp họ được tặng thôi. Nhưng mà nếu mà họ sở hữu nó thì là cái khả năng rất cao là họ mua nó. It's like, except from the fact that if someone gifted them, if someone give them as a gift, but normally not, right? Normally, if they own it, it means they bought it. Okay. With the support from those appliances, với sự ủng hộ, với sự giúp đỡ từ những cái công cụ đó. The time for household of each family. Okay, once again there's a logic problem. And you didn't even end the sentence here. Cho nên em không có dừng cái câu này luôn, là không có dấu chấm phải vậy đó. Và có một vấn đề logic ở đây. You forgot, Oh, you said you forgot. Yeah. Okay. And there's a logic problem here. Vấn đề logic lần nữa nè. Với sự ủng hộ từ những cái thiết bị này, thời gian cho cái công việc nhà của từng gia đình trong cái thời điểm còn lại, trong thời điểm nghỉ ngơi hả? During the rest time? What do you mean during the rest time? Trong thời điểm nghỉ ngơi hay là trong thời điểm những thời điểm còn lại? What do you mean? Kiểu cái thời điểm là sao nhỉ? Quên cái gì. Kept going down and fluctuated at around 10. 10 what? It's 10 hours. Mình phải nói rõ ra là 10 hours ở đây. Okay. I don't understand what during the rest time means. Kiểu thời gian nghỉ mà người ta không làm. But this one it caused confusion. Chỗ này nó gây ra cái sự confusion, sự rối, người ta không hiểu được chỗ này là gì. Đó, điểm trừ đó. Đó là lý do tại sao cái bài này nó vẫn rớt xuống band 6.5 là vậy đó. And because of logic problem sometimes. Okay, there's a logic problem here. Are you sure with the support from these appliances, they will spend less time?
This is the same logic problem that I spotted before. Đây là cái vấn đề logic y chang như cái hồi nãy thầy nói á. Có chắc là họ làm ít việc nhà hơn là do tại vì sự ủng hộ mấy cái đồ này không? Lỡ đâu họ thuê giúp việc thì sao? Same logic problem like I said before. What if they hire a maid to help them? So you are not sure, but you basically assume this. Em assume, em coi điều này là đúng nhưng thực sự nó không đúng. Thực sự điều này nó không chắc trong bài, em hiểu không? Rồi. Không được nha. Task 1 thấy cái gì nói cái đó thôi, đừng có assume. In task 1, whatever you saw, you say it, you write it. Do not assume in task 1, okay? It's not safe, không có an toàn đâu, đừng có assume, đừng có coi như là đúng nha. Okay. So that's why it dropped to 6.5, but it should have been band 7. Đáng lẽ ra nó phải là band 7. It should have been band 7. Okay. Now, Mr. Nguyen, please. Are you there? Yes, I'm here. Of course you're there. The changes in ownership of electrical appliances. Những sự thay đổi về sự sở hữu. And the amount of time spent doing housework. What? And household? Trời ơi, lúc mà em đưa vào em phải coi lại bài chứ, kiểm tra bài là cho kỹ. Forgot, yeah. What? What do you mean by this? Defend yourself. Hãy defend cái bài của em đi. Hãy phòng vệ bài của em đi. Cái này viết sai. What do you mean viết sai? Defend it. Em viết sai tức là sao? Có nằm ở đây không? Nó nằm ở đây không? Should it be there? No, it shouldn't. Okay, they should not be. Illustrated by 2 line graphs. Số nhiều. Plural. In a 100-year time frame. Very good. Dấu chấm đầu. Punctuation is important. Remember, dấu chấm phẩy của câu cú pháp á, nó quan trọng nha. Overall, the percentage of household electrical appliances had slightly increased per year. And the trend of doing housework per week has decreased. Bây giờ năm 2022 rồi em, it's 2022 now. And the survey ends at 2019. Cái khảo sát này nó kết thúc vào 2019. Tức là sao? Mình không thể dùng cái này liên quan đến hiện tại hoàn thành được. You cannot use present perfect in here because it's a past already. So let's just use past tense. Cứ dùng thì quá khứ thôi. Cho nó đơn giản. You can use past tense. It's simple. With electrical appliances increase slightly per year and the trend of doing housework per week decreased. Decrease gradually. Thực sự là nó giảm từ từ. Basically it's decreased gradually, I think, I believe. According to the first graph. Ủa tự nhiên số chỗ này là dấu phẩy mới đúng chứ. Trời ơi, không chịu coi kỹ bài nè. Come on, you should proofread it. You should proofread it before you submit it. Trước khi nộp bài phải coi kỹ lại trước, proofread it before you submit it. The vacuum cleaner started at 3% while no families. Ủa, chỗ này nó không rõ ràng nè. Which same year? In the same year what? Em phải nêu ra cái năm trước khi em nói là cùng một cái năm nào đó.
You have to mention the time first before you can say in the same year to make sense. Nó sẽ không có make sense, nghe không có ý nghĩa gì đó. Em phải nêu một cái năm nào đó rồi em mới nói là trong cùng một năm được. Người ta nghe mới hiểu nghĩa, đúng không mọi người? Okay. 19, okay, vacuum cleaner 30%. Now it's 1920. Này em quên ghi số 1920 nè. This is vital. Cái này quan trọng lắm nha, tối quan trọng á. Nó ảnh hưởng đến cái sự người ta hiểu bài em, người ta đọc không hiểu gì hết. Rồi xong, 5 chấm, về chỗ. If you do not say enough facts and it causes confusion, you drop to band 5. It's not 5 or 5, it's 5. Be careful, band 5. The vacuum cleaner started at 30%. When a family will have a refrigerator in the same year. Refrigerator. Tại vì cái thời đó refrigerator nó còn không phổ biến. Back then there were no refrigerator around 1920, I believe. Okay, number household owning vacuum cleaners. Grill. In 1960% of households owning a refrigerator. Nếu mà household số nhiều như vậy, refrigerator cũng phải số nhiều luôn. So if you use plural here, household, you must use plural refrigerators as well. Dramatically increase and got to. Nhớ là get got là không trịnh trọng, không nguyên. You remember? Get got is it's informal. So should not be used in writing. And dramatically increase and reached 100%. A washing machine, it rose. Impressively in the first 4. In the first 40, what? Trời ơi, sao bài của em thiếu tùm lum vậy? In the first 40 years of the period. Nó gia tăng ấn tượng trong vòng 40 năm đầu tiên của cái thời kỳ này. Cái chuyện mà viết thiếu, viết tùm lum như vậy á, người ta không hiểu được, rớt điểm xuống 5 chấm ráng chịu nha. Remember, if you do not have enough words to make sense, to make the sentence make sense, people will not understand it. Band 5 or even worse than that. Sẽ bị trừ còn thấp hơn luôn đó nha. But the percentage. Drop slightly, good. This is for washing machine, okay. Thật sự hai câu này có thể đừng nối lại với nhau tại vì nó cùng nói về washing machines. You can connect these two sentences because talk about the same thing, washing machines. But the percentage drops slightly. Chỉ để làm cái gì đó. Just to slowly increase afterwards. Nè, em đọc lại câu này. Nhưng mà cái tỷ lệ phần trăm nó giảm một cách chậm rãi vào năm 60 đến năm 80. Chỉ để gia tăng chậm rãi sau đó. Nó cần phải nhiều lời. Just to slowly increase afterwards. You do not need so many words, wordy like that. Chỉ để chậm rãi gia tăng sau đó thôi. Tức là làm sao? It increase slightly. Yes, slowly after that. Nó gia tăng chậm rãi sau đó nè, là sau năm 80 á. Slightly increase afterward, which means after 1980s. Regarding the second graph, chỗ này bị vấn đề nữa nè.
percentage of doing housework with devices? Excuse me? Cái chỗ này ta nói là số giờ làm housework, có chắc là làm housework với những thiết bị này không? Không có chắc. Nguyên, coi kỹ đi, cái này người ta nói chỉ là số giờ làm housework thôi. Còn trên đây là tỷ lệ những hộ gia đình với thiết bị điện tử. Em không thể nào đánh đồng là họ làm housework với những thiết bị điện tử đó được. Em hiểu không? Hiểu. Lỡ đâu họ vẫn làm bằng tay. Giống kiểu mấy bà mẹ mà con mua cho đồ xịn này nọ mà tôi không dùng, tôi dùng bằng tay, tôi chà toilet bằng tay chẳng hạn, thay vì tôi dùng máy đó, chẳng hạn vậy á. See, they said that this is a number of hours of housework per week, but it's not clear whether they use electrical appliances to do their housework. So this is a logic problem. Đó, vấn đề về logic ở đây nè, nhìn kỹ. Fell steadily from 50 hours per week to 20 hours in 1960. Okay, after that it slowly reached above. Okay, dấu chấm câu không có nè trời. So generally, Nguyên, be careful. You can get to band 5 because of those words you keep missing, you know. Bởi vì cái từ mà nó cứ rớt ra, người ta không hiểu nghĩa, rớt band 5 nha mọi người. But beside from that, I think about band 6, I think khoảng band 6 á. Okay, Miss Phương, your turn now. Are you excited? Everyone should be excited. Cái biểu đồ đường đầu tiên nó bị thể hiện ra được cái sự adjustment, cái sự thay đổi, biến đổi về sự sở hữu thiết bị điện. Okay, adjustment of electrical appliance ownership in household in a country during a period of 99 years. While the second chart gives information about how it's influenced. Wait. Lại vấn đề về logic nè. It's another logic problem, you see. Trong khi cái biểu đồ thứ hai cho thông tin về làm thế nào nó gây ảnh hưởng đến cái thời gian dành cho việc nhà một tuần. Hai cái này nhiều khi nó không ảnh hưởng nhau đâu nha. Nhiều khi hai cái này nó không có liên quan đến nhau lắm đó nha. Như thầy đã nói hồi nãy, vấn đề logic của bạn Nguyên, không, vấn đề logic của bạn Dương á, Phương lại mắc vào vấn đề logic đó luôn. You got the same logic problem as Mr. Dương here, because you assume that the ownership of appliances will influence the hours they do housework, right? Logic problem again. Đó, vấn đề về suy luận nè. Không có chắc nha. This is not, it's not a real, it's not something that happens. This is just an assumption that you made. Đây chỉ là một cái sự mà giả định mà em đưa ra thôi, mà thực sự có chắc không? You don't know. Then don't do it. Okay. It's clearly seen that the number of electrical devices possessed by families increase each year. The decline in the demand for doing housework. Sự giảm về cái nhu cầu làm việc nhà. Wait, số giờ họ làm việc nhà có bằng với lại cái nhu cầu để làm việc nhà của họ không? Nhiều khi nhu cầu vẫn vậy, vẫn phải quét dọn nguyên đống đó, nhưng mà họ dành ít thời gian hơn tại vì họ làm việc hiệu quả hơn, thuê người làm chẳng hạn thì sao? Đó, vấn đề logic thứ hai, you see, this is a logic problem again.
Phương, you should defend yourself. Nên nói gì đi chứ Phương? You should say something. Do you have anything to say? Okay, fine. Increase each year as decline in demand for doing housework. You don't know if there's a decline in the demand on doing housework. Maybe the demand to do housework is still there. It's just that they spend less time doing it. Maybe because they hire a maid, or maybe because they work more effectively or efficiently. So this is an assumption. Đây là một cái sự giả định mà em đưa ra thêm. Không đúng nha. Ok, mặc dù về cái văn phạm em perfect không gì sai cả. Từ vựng sử dụng tốt. Your vocabulary use good, your grammar is good, but those things are only 30% of your score. Nhớ nha, hai thứ đó nó chỉ có 30% số điểm thôi. Task response 40%. Coherence, cohesion 30%. Trả lời đúng yêu cầu đề các thứ 40%. Cái chuyện mà logic và sự trôi chảy các câu 30% là 70 rồi đó. According to the graph. Okay, hello. Hello Aisha. Everyone loves you. Remember Aisha? Oh. Okay, you can stay here. Just don't make noise. Okay. According to the graph, about 40% of households in this country use washing machine in 1920. Okay. Where's the amount of use of vacuum cleaner was lower. Was đúng không nào? True, correct. At just 30%. At that time, refrigerator were an uncommon type of electrical equipment. Ở thời điểm đó, những cái tủ lạnh đã là một cái loại thiết bị điện không thông dụng. So, có nghĩa là sao? Tức là phần trăm nó thấp lắm. If you say it was an uncommon type of electrical equipment, it means the percentage of that equipment is very low. It's very low percentage. Không có chấm xong rồi but hoặc là and nha, hay là or nha. After the period here, you do not use but, and, or, okay? However, after 20 years, the number of refrigerator dramatically grows to more than 50%. Okay, which was higher than vacuum cleaners. As more families began to buy these appliances. Thông số cho hai cái thiết bị này nó trải qua một sự gia tăng mạnh, tức là mình có thể assume một điều, đó là gì? Các hộ gia đình ngày càng nhiều, hộ gia đình bắt đầu mua những thiết bị này hơn. Cho nên gần như mỗi cái nhà có một cái tủ lạnh và một cái vacuum cleaner. Đây là một cái điều giả định an toàn từ cái thông tin mà em nêu ra trên đây. Cho nên là điều chấp nhận được nha. This is a safe assumption from the fact that the data for the two devices experience a sharp increase. So you can assume that more families began to buy these appliances. You can also assume that nearly every home has a refrigerator and a vacuum cleaner. This is a safe assumption. Đây là một cái sự giả định mà an toàn. Nhưng tại sao trên đây thầy không chấp nhận? Em biết tại sao trên đây không chấp nhận không? Mà trên dưới này lại chấp nhận không? Phương, do you know why I accept this assumption of yours, but I do not accept this assumption over here? Phương? Because here is not a safe assumption. Tại vì bên trên này nó không phải là một cái điều mà giả định đúng, không phải một điều giả định mà nó an toàn để mà giả định được. Không chấp nhận được tại vì sao? Bên dưới này, cái giả định này là nó rất khả năng, cái này là một cái điều mà gần bằng nghĩa nhau. Em mà assume được, nhưng mà trên đây như thầy đã giải thích thì lỡ đâu có nhiều những khả năng khác xảy ra thì sao? Nó không hoàn toàn chắc chắn. Cho nên đây không phải một cái safe assumption, không phải là một cái điều mà giả định an toàn để mà em có thể giả định được. Cho nên bên trên này thì mới ghi là logic problem đó. See over here I said logic problem because it's not a safe assumption over here.
Mọi người có hiểu cái chuyện cái nào safe, cái nào không safe không? Cái nào an toàn, cái nào không an toàn không? Để mà mình giả định không? Không. Okay, I explain again. Now, so you said that the decline in demand for doing housework occurred. You're not so sure if the demand for doing housework actually decreased. Em đâu có chắc là cái nhu cầu để làm việc nhà nó giảm đâu. Nó chỉ là cái số giờ mà họ làm việc nhà nó giảm thôi, không có chắc là cái nhu cầu nó giảm nha. The test question say that the number of hours doing housework decreases, but not the demand. So here you said it's not a safe assumption. Cho nên em nói như vậy nó không phải là một cái sự giả định an toàn chút nào. But here, the data for the two devices experience a sharp increase. So it's very safe to assume that more families began to buy these appliances. Cái chỗ này em ghi là thông số cho hai thiết bị này nó trải qua một sự gia tăng rất là mạnh. Tức là nó hoàn toàn an toàn khi mà mình suy luận ra là nhiều gia đình hơn nó bắt đầu mua những thiết bị này. Thì đúng rồi, đương nhiên rồi. Con số phần trăm tăng lên tức là nhiều gia đình họ bắt đầu mua những thiết bị này hơn. Đó là một sự giả định an toàn. That is a safe assumption you can assume. Another safe assumption you can say nearly every home had a refrigerator and a vacuum cleaner. Các em có thể giả định thêm một cái an toàn nữa, đó chính là gần như mỗi cái nhà có một cái tủ lạnh và một cái máy hút bụi. Đó, em hiểu cái vụ giả định an toàn, giả định không an toàn chưa? Safe and unsafe assumption, you see it? Hiểu rồi. Ok, cho cái ví dụ thân thương hơn nữa đi. Let me give you another example. If you get a good score in IELTS test, a safe assumption would be you studied a lot. But an unsafe assumption would be someone helped you to get that score. You understand không? Bây giờ cho một cái điều đi. Bây giờ nếu mà ví dụ Phương đạt được điểm cao trong IELTS đi, thì cái giả định an toàn nó chính là gì? Đó chính là Phương đã làm việc học hành rất chăm chỉ. Nhưng cái giả định không an toàn là ai đó đã giúp Phương. Lỡ đâu Phương tự học thì sao? Nó không an toàn đúng không các bạn? Nó không có chắc chắn điều đó đúng không mọi người? You understand it, right? Safe and unsafe assumption, right? Yes. Okay, good. You understand it now. Good. All right. And continue to stay constant at. Slowly but steadily rose. Okay, good, very good. Những cấu trúc phức tạp hơn em cũng làm được nữa. Like complex sentence structures, you can do it. Good. The only thing that you need to know now is logic. Improve your logic. Cái mà em cần improve bây giờ chính là cái logic, cái cách suy luận á. Nhìn nhận vấn đề của em phải chính xác hơn. You need to look at things more accurately. Okay, in terms of the second chart, khi mà nhắc tới cái biểu đồ 2, families demand for completing home chores like such as nha, không có dùng like ở trong văn viết nha, don't use like this in writing, okay? Just use such as. Nhu cầu của những gia đình. Cái dấu sở hữu này nắm đây mới đúng nè. S apostrophe should be here, not there. You know about apostrophe S, right? Cái dấu phẩy sở hữu cách đó, sở hữu. We also have S apostrophe, dấu S phẩy. We use S apostrophe after plural noun that has S already. Đằng sau những danh từ có S sẵn như thế này mình đặt một dấu phẩy bên trên thế này thôi, chứ không có phẩy S nữa.
Okay, so families demand những nhu cầu gia đình for completing home chores such as cooking, cleaning and washing clothes significantly decreases the... Nè, lại một vấn đề về giả định như hồi nãy nè. This is not a safe assumption again. Like I said. But it's the same logic problem though. Nó là cùng một cái vấn đề logic. In 1920, they spent about 50 hours a week on household. Okay, so day here stand for families. Cái chữ day here nó refer cho cái chữ family bên trên này. Nó nhắc lại chữ family trên này. On household, but by 1960, it had dropped to 20 hours. The line still went down to 10. Cái đường chỉ cái đường này nó vẫn đi xuống đến 10. The line still went down to 10. This sounds very informal. Cái khúc này nó nghe nó không có trịnh trọng bằng những phần bên phần trước đó. Drop to 20 hours. Mình cùng hai cái này nó cùng nói về một thứ mà. So here the two sentences talk about the same thing. So maybe just combine them. Chắc là nên kết hợp lại nhau đi nếu nó cùng nói về một thứ. It had dropped to 20. Được theo sau bởi một sự ngụp lặn xuống. Followed by a plunge to. Được theo sau bởi một cái sự ngụp lặn xuống, một cái sự rơi xuống. Followed by a plunge to 10 by. Okay. Chỗ này nên ghi là mà là một sự giảm 40% trong năm 995. Tại vì trên này em dùng cái dạng động từ hơi bị nhiều rồi. Thì chỗ này mình nên biến đổi chút xíu cho nó đa dạng thì mình dùng danh từ đi. So, you use a lot of verbs already, so now maybe try to use a noun form. Which shows a 40% reduction. Mà nó chỉ ra được một cái sự giảm thiểu 40%. Mà show ra một sự giảm thiểu 40%. Which shows a 40% reduction during 99 years. Okay, Miss Van, your time now. Wait, how many words is this? Lúc thi không có thời gian là được 267 rồi nha. Rồi nha Phương ơi. Remember, in the exam time, it's difficult to write more than 200 for test 1. Remember. Should try to squeeze it down to like less than 200. Ráng sao mà em nhào nặng nó làm sao mà dưới 200 chữ thôi nha. Tại vì thầy thấy nó nhiều quá. Dương nữa nè. Let's see how much. 1997. Okay. 197. Okay, good. 171. 171. Okay. This is not a map. Đây không phải là hai cái map đâu nha. Cái này không phải là hai cái bản đồ đâu. These are two charts. So you have to be careful with the word you are using. Phải cẩn thận cái từ mình sử dụng. Overall there was an upward trend. Có một cái xu hướng đi lên. Okay. Good. Very good.
Good. While the number of house hours of housework witness an opposite 1. You mean opposite trend, right? Yes. You can say witness the opposite. Opposite. Okay. You can say no, just the opposite is enough. Sự đối nghịch. Sự đối nghịch, the opposite. Yeah, you can say witness the opposite. End it there. Chứng kiến sự đối nghịch, chấm hết là được rồi. Okay. Firstly, no resident used the refrigerator until 1920. However, okay, you can assume this because it's nearly 0% for refrigerator in 1920. Mình nhìn vào cái biểu đồ mình thấy rõ ràng là nó gần 0% ở chỗ tủ lạnh năm 1920. Cho nên mình hoàn toàn có thể giả định là không có cư dân nào đã sử dụng, có sở hữu đâu mà có sử dụng tủ lạnh vào năm 1920. You can assume that no resident used a refrigerator in 1920. Good. However, the figure of household with refrigerator increased sharply to 90%. When? Nhưng mà khi nào mới được chứ? Before, it's slightly raised and remain unchanged at 100%. Mình phải nêu rõ ra là lúc nào nó tăng, nó đến lúc nào, nó đến mức nào, nó ở giữ nguyên gì đó. A similar trend could be observed for vacuum cleaners that một cái xu hướng tương tự sẽ được chứng kiến cho vacuum cleaners mà chỉ là một sự gia tăng, an increase. In the first 80 years. To reach a peak at câu này ổn này, tại vì nêu ra được rõ ràng mốc thời gian này các bạn. This sentence is actually quite good because you mentioned the time and the number, everything looks clear and understandable. Câu nào nhìn cũng có vẻ dễ hiểu, understandable. Okay, because yeah, sorry, a peak off, yeah. For washing machines, 40% household. Okay. At that time. Mọi người nhớ cái vụ mà đằng sau dấu phẩy không có that không? You remember after the period, after the comma, there's no that, right? So it's better. That figure. Yes, so just write a new sentence. Chỉ cần viết câu mới thôi. Just write a new sentence here. That figure then increased gradually in 1960. Slight decline before it came back to rise again. Came back to rise again. That sounds very much like a movie, you know. I'll be back and I'll rise again. Cái câu này nó nghe giống như trong phim nữa. I'll be back and I'll rise again to power and you guys will feel it. Nó nghe giống như trong mấy phim ảnh Hollywood nữa. Ta sẽ quay lại và các người sẽ biết tay ta. It's like that. Yeah. Nhưng mà nó không phù hợp với cái văn phong này. It's not suitable to like task 1 writing here. A slight decline before it Continue. Before it's reverse before it reverse back to rise again, before it reverse back to rise again. Reverse là đảo chiều rồi. Before it reverse to rise again, I think.
Or you can say before it show a reversal. Trước khi nó diễn tả ra một cái sự đảo nghịch lại. Thì tức là nó giảm, nó đảo nghịch lại tức nó tăng còn gì nữa. So if you say a slight decline before it shows a reversal, it means it increases again. Trước khi theo sau với một cái sự giảm nhẹ trước khi nó thể hiện ra một cái sự đảo chiều, tức là nó sẽ tăng lên chứ còn gì nữa. Before it show a reversal. Wait, let me check this word. Reversal. And now, sự đảo chiều, sự đảo nghịch. Okay, so now, okay, good, you see. When it comes to the hours of housework, it started at 50 from... Chỗ này nó đã nêu rõ là số giờ rồi, chỗ này không cần nêu ra giờ nữa. When you mention hours of housework, you do not need to mention 50 hours again. 50 from the beginning and then decrease gradually. And then decrease gradually about half of that figure in 1960. Okay, in nearly 60 years following. Wait. In the following 60 years, it's better. In the nearly... Sorry, in the following 60 years. Trong 60 năm theo sau đó, in the following 60 years, people still spend less hours on housework as dùng hai chữ spend. You use the same word spend here in the same sentence. And then housework again. Nó lặp lại nhiều chữ nè. So this sentence is not good. Still spend less hour housework. As the number dropped to 10. As the number dropped to only 10 hours. Oh, you don't need to mention hours again because you have hours here. Cái chỗ này nó không cần lặp lại chữ hours nữa, tại cái chỗ này có hours nè. Khi con người ta vẫn dành ít giờ hơn cho việc nhà phẩy khi mà con số nó rơi xuống đúng chỉ có 10 mà thôi. As the number dropped to only 10. Okay, that's it. I think moment. It could have achieved a band 7, but no, there's so many mistakes. And it decreases the clarity. Có một rất là nhiều cái chỗ lỗi nó giảm thiểu cái sự rõ ràng đó. Chứ không đúng ra nó phải được band 7 rồi. But no, I think this is only 6.5. Tôi nghĩ 6.5. Okay.
Okay, any question class? Có câu hỏi gì mọi người? Class, any question? No. Dương, any question? Thảo, No. Phương, any question? Yeah, sure. No. Okay, good. Now maybe it's better if I end the lesson here. Okay, that's the end of my videos. Please like, share this video with your friends, subscribe to my YouTube channel, and press on the bell button next to the subscribe button so you can get notified about my new uploads, okay? You can also press follow my Facebook, but please don't add me on Facebook as friends, okay? Cảm ơn các bạn đã theo dõi nha. Các bạn hãy nhấn vào like, chia sẻ video này bạn bè các bạn. Nhấn vào nút đăng ký kênh YouTube mình và nút cái chuông kế bên cạnh để đăng ký kênh đó, để mà các bạn sẽ được thông báo về những video mới nha. Các bạn cũng có thể nhấn vào nút theo dõi Facebook mình, nhưng nhớ đừng kết bạn Facebook mình nha. Thank you and see you. Bye.